Chào mừng quý vị đến với chương trình Alo Phim Nghe. Đây là một phiên bản được nâng cấp và có nhiều cải tiến thú vị từ chương trình bật mí phim truyền hình của những năm trước. Và dựa trên những đóng góp, những ý kiến của quý vị khán giả, chúng tôi mong muốn rằng Alo Phim Nghe sẽ mang đến cho quý vị trong năm Đinh Dậu năm 2017 thật nhiều những điều thú vị liên quan đến phim ảnh. Ngày hôm nay, chương trình của những ngày đầu xuân sẽ có điều gì đặc biệt? Mời quý vị hãy theo dõi ngay sau đây. Vâng, thưa quý vị, ngày hôm nay trong chuyên mục bật mí của chương trình Alo Phim Nghe sẽ là cuộc gặp gỡ với một diễn viên người nước ngoài. Gần đây thì quý vị nếu theo dõi phim ảnh, phim Việt có thể thấy là sự giao thoa bằng rất nhiều những nét mới, những sự độc đáo khi mà các diễn viên nước ngoài họ đóng phim Việt Nam, họ mang lại một bầu không khí rất là mới. Ngày hôm nay chúng ta hãy cùng nghe xem một đại diện đến từ những diễn viên này, họ đã trải qua nghề nghiệp tại Việt Nam như thế nào, có khó khăn gì không, có điều thú vị nào chưa được bật mí. Chúng ta hãy cùng gặp gỡ với một diễn viên người nước ngoài đang đóng phim tại Việt Nam, diễn viên William. Xin chào quý vị và các bạn khán giả của đài truyền hình HTV. Như quý vị cũng thấy thì anh William nói tiếng Việt rất là giỏi. Tuy nhiên khi mà như Quỳnh phỏng vấn thì anh có thể sẽ trả lời bằng tiếng Anh hoặc bằng tiếng Việt để cho thoải mái với khán giả. Và bây giờ câu hỏi đầu tiên dành cho William đó là anh đã bước vào nghề diễn viên như thế nào? It's a long story. It all starts a long time ago. It was dark and rainy. Yeah. No, more It's precisely, like it's like a fairy tale. And you don't know. It actually all started by a phone call. Really, it's a phone call by the person that became my mother-in-law now, who's called Kimbe. She's a stage designer, working mostly for theater. And she basically was contacted by some of her friends, some famous directors actually, Cô Anh Như and Chú Thanh Hoài, who were making a theater called Hoàng Thái Thanh. And they were having a play with the role of a foreigner in it. So they called me and say like, hey, do you wanna come? Do you wanna try to act? And really, I have to give them credit because they were really bold. They didn't know if I was good or not in acting, so they were just like, "Hey, you want to try?" I was like, "Oh, yes, why not?" The truth is that I already had some experience in France in theater, amateur mostly. Cụ thể là những cái kinh nghiệm đó ở Pháp là như thế nào? The stories back in France were, it was a small troupe that was linked with the company of my mom, where she was working in a bank, and they were having this little amateur troupe of theater. People in bank don't just simply do the money thing, they also do cultural stuff, and so a lot of them were actually really into theater. So we had that small group where we made classic plays, a play by Goldoni, I think it's a famous author for theater. And so it was the first time that I was really participating to a play. In high school I participated to that. High school. So you've been an actor long time ago. Yeah, but not really for real. Honestly, it was mostly for fun. I never thought that I would be an actor. Thì anh ở bên Pháp thì là William học về lĩnh vực gì? I studied about movies. A lot of theory, history of art, a lot of things like that. But about movies. Và như vậy quý vị cũng thấy là William không phải là một tay ngang, không phải là một người amateur, tức là một người tay ngang đến với nghề diễn viên, mà anh có rất nhiều kinh nghiệm vì anh đã từng học qua về nghề đạo diễn và biên kịch ở tại Pháp. Như vậy là William đã dựa trên những kinh nghiệm ở tại Pháp và sang Việt Nam cũng làm diễn viên kịch. Và làm thế nào để lại thành một diễn viên phim truyền hình? It took some time. I believe that it's mostly because of the connections that I made in the theater. I had that first role in a TV movies that I forgot the name of. So sorry. Probably like 2-3 years ago, something like this. It was the first time that I was actually shooting for movies. It was a great experience for me. I learned a lot. It was horrible for all the people working with me. Really, I'm really sorry. It's the time for me to say xin lỗi. Xin lỗi. How terrible? Because my Vietnamese was bad, very, very bad.
Tức là tiếng Việt anh không được tốt. Like Từ cái thời cách đây 2 năm đúng không? Yes, probably 3 years. 3 năm trước, rồi. My Vietnamese was horrible, and I was mostly used to work in theater. So in theater, you learn your text, and then you learn by heart, and then you just give it on stage. And if anything goes wrong, you go on. In movies, it's pretty different, especially because this one was having doubling. So basically, each time I was shooting, there was somebody, the assistant director, that was telling me the line before. So I was really focused on trying to act well and focused on pronouncing well, and then somebody was like... Nhưng mình thấy là hẳn là cái chuyện học ngôn ngữ đã khó rồi, mà học ngôn ngữ để mà diễn xuất nó là một cái chuyện còn khó hơn. Nhưng mà William đã làm được. So you can speak Vietnamese now? Có thể. Nhưng Quỳnh thấy là nãy giờ thì để cho thuận tiện cho quý vị thì William đã nói tiếng Anh, thì để anh có thể nói hết được những cái suy nghĩ của mình, và quý vị cũng có thể hiểu thông qua phụ đề. Nhưng bây giờ để cho quý vị thấy là William nói tiếng Việt tốt như thế nào, nhưng mình thử hỏi một câu tiếng Việt và William trả lời bằng tiếng Việt nhá. Câu hỏi là nghề diễn viên tại Việt Nam có đem lại nhiều tiền hay không? Yes. Dạ. Không. Thật sự là về những cái việc Guillaume đã làm về diễn thì Guillaume không bao giờ đã lo về tiền. Chắc là có nhiều người sẽ cần nhiều tiền hơn. Đương nhiên sẽ là như vậy, nhưng mà theo Guillaume thì không quan trọng. Không quan trọng lắm. Vậy thì đóng phim chỉ là một thú vui chứ không phải là một cái nghề để kiếm tiền hay sao? Một thú vui. Thật sự là từ đầu thì Guillaume đã nghĩ là đúng rồi, làm diễn viên cho vui thôi. Nhưng mà Guillaume đánh bạn đã nghĩ là có thể, tại sao không, có thể làm diễn viên chuyên nghiệp cũng được. Cũng vui mà. Quý vị cũng thấy ngày nay thì trong các phim Việt, để cho có thêm gia vị, thậm chí là do bắt buộc vì kịch bản có nhân vật người nước ngoài, nên các biên kịch, các đạo diễn, các nhà sản xuất đã lựa chọn những người nước ngoài. Và đôi khi thì chúng ta băn khoăn rằng không biết họ có phải là người chuyên nghiệp không, hay chỉ đơn giản bởi vì họ là một người nước ngoài mà chúng ta tận dụng họ. Thì trong trường hợp của William, anh đã có rất nhiều những kinh nghiệm trong việc là học về diễn xuất, về đạo diễn, cho nên anh tham gia về công việc này. Mặc dù như anh vừa chia sẻ, quý vị cũng thấy là thu nhập không cao lắm. Thế thì để duy trì được sự yêu thích đối với nghề và phát triển thành một nghề chuyên nghiệp, thì William ngoài đóng phim, đóng kịch, anh có còn phải làm thêm nghề gì để sinh sống hay không ở tại Việt Nam? Yeah, actually, mostly the thing that I do is teaching. I teach script writing, storyboarding, shooting, and also storytelling for images as well. Vậy thì William có cái kế hoạch gì ở tại Việt Nam? Anh sẽ ở đây hay là anh sẽ ở một thời gian rồi về nước? No, it's probably staying here. Forever? Yeah. I mean, we don't know. Before I left France, I never thought that I would live somewhere else. But here I am after 10 years, nearly 10 years. And it's amazing. But I don't know. I mean, life is long, and I'm not that old yet, so I won't settle down somewhere for sure. I'm open to possibilities and crazy ideas. Đã bao giờ anh William yêu một cô gái Việt Nam chưa? Yes, I do. Very much. Very much? Yeah, I made her my wife actually. Bây giờ thì Như Quỳnh đã hiểu tại sao anh lại yêu thích Việt Nam đến như vậy. Và có lẽ là sẽ còn gắn bó với Việt Nam nhiều hơn. Và điều đó cũng cho thấy là sẽ còn thấy William nhiều hơn trên phim, đúng không ạ? I have to be honest with that. It's a lot of people that tell me that, oh, women are beautiful in Vietnam. Honestly, it's not the only great point. You have a lot of other things, such as food, for example. You know, food is excellent and delicious. The people are really warm. The experience of life is to me, it's much greater than whatever I could have had in France. I happened to have found also a woman that I found really like extraordinary. But it's not just typically linked to Vietnam. I want to tell that to every foreigner, that if they ever like come to Vietnam just for beautiful girls, you'll be surprised. You will find a lot of other things that are interesting more than girls. Vâng, thưa quý vị, một câu chuyện rất là thú vị liên quan đến diễn viên William. Quý vị sẽ còn gặp anh rất nhiều trong năm Đinh Dậu này, năm 2017. William, anh đã có vợ. Vậy thì anh và vợ đã chuẩn bị gì để đón Tết?
So for the first time in 10 years, we finally bought flowers. And I know that a lot of people like to, exactly like Christmas, we got the Christmas tree in Tet, we got those beautiful yellow flowers, white flowers, or pink, don't remember exactly. And for the first time we did it, we finally got a nice little entrance with beautiful flowers, and that's it. That's our preparation for Tet. Really? No. Tại vì ở người Việt Nam thì cách đón Tết họ rất là khác. Cái Tết này là rất là cổ truyền, thì người ta sẽ chuẩn bị nào là người ta sửa nhà, người ta mua mới cái này cái kia, đúng không? Rồi người ta chuẩn bị đi đợi đón giao thừa. Tức là giống như cái New Year của người Western, thì người Việt họ cũng có New Year, mà cái New Year của người Việt thì rất là thiêng liêng. Thiêng liêng tức là họ muốn tất cả phải đều là quây quần bên nhau. Thì thường ngày giao thừa anh William và vợ sẽ đi đâu? We're gonna stay here. We're gonna stay here because her hometown Talat is a little bit hard to go. I mean, everybody knows that. You cannot move in Tet. It's very difficult to find places to go other than the city, and also most of her family is actually in Saigon. Nearly all the families in Saigon. So this thing of gathering the whole family together, everybody does that in Saigon. And it's much more enjoyable because everybody's gone. The streets are empty and everything is just so comfortable. William, anh đã ở đây khoảng gần 10 năm đúng không? Yes, nearly. Thì đến bây giờ này anh có thấy cái Tết của Việt Nam đã thân quen với mình hay chưa? Yes. We got all the special position. You can get to go and talk to people like con chúc chú năm mới vạn sự như ý, mình phát tài. Vậy thì nếu mà phải so sánh giữa Tết Tây, tức là New Year của bên Western với Tết ta, giao thừa Tết ta, thì hai cái Tết này có gì khác nhau? Of course, the Tet themselves they're different. The New Year's they're different, but the spirit is the same. It's a big similarity between France and Vietnam. The holidays, the winter holidays of Christmas, and the way Tet is being done, it's about the same thing. A lot of organization, new dishes that are being made, new clothes, the house is being made beautiful, and family gathering. Christmas is a time for family, really. So, of course, the New Year's is not the same, but the time of the year, it's very familiar. It's something that is very similar. And after 10 years, honestly, living in Vietnam makes me feel that Christmas is not as strong as Tet. I feel more now, I feel more the special air of the holidays when Tet is coming than when Christmas is coming. Như vậy thì năm 2017 là năm nay là năm Đinh Dậu. Đinh Dậu là năm trong cái cách gọi của người Việt. Thì anh có kế hoạch gì cho công việc của mình? I have some projects. I have a movie now that we're working on with a friend. We finished the script. I also have more classes to give. It's something that I really love. I love teaching. I love talking about stories and movies, and I love passing the passion I have for it. I love passing it. So I'm trying to work on new classes and how to improve the classes that I have already. Nhưng mình muốn hỏi anh William một câu này nè. Thì người Việt, khán giả Việt Nam vẫn nghĩ rằng những người nước ngoài đóng phim là một công việc nó không có professional. Tức là người ta chỉ là nhân dịp người ta là người nước ngoài, chứ người ta không có được học về diễn xuất. Và do vậy người khán giả họ vẫn hơi chưa được tin tưởng, hơi nghi ngờ về khả năng diễn xuất của các diễn viên nước ngoài. Thì bản thân William thấy sao? I met professional actors here. Two of them come in my mind. Aaron Toronto, he's at the same time a director and an actor. Works a lot here. He has an excellent Vietnamese, and he's a professional actor. Another man I met, Cody, I believe. He's also a professional actor. Teaches about acting as well. But it's true that in general, the impression it gives is that the foreigners that are being asked to act in Vietnamese can be anyone. You know, we're not really, I don't believe that we have any agency dedicated to finding foreign talents in Vietnam. I haven't heard about them. So it's a lot about relations.
So most of the time when people want to make a movie, want to make a series, even short movies, students, they just try to ask to the foreigners that they know. It may be the boyfriend of their sister, it may be their teacher, it may be something like that. So of course, in the end, it turns out to be not as professional. Một cuộc trò chuyện rất là thú vị liên quan đến nghề diễn viên của những người nước ngoài tại Việt Nam. Và chúng tôi một lần nữa có thể khẳng định rằng không phải lúc nào như quý vị nghĩ rằng những người nước ngoài trên phim chỉ là những người làm những nghề khác nhau và vô tình trở thành một diễn viên. Họ có những người rất chuyên nghiệp như là William đây. Và bây giờ là một phần cũng rất được mong đợi trong chương trình Alo Phim Nghe, 1 phút nói thật. Câu hỏi mà Như Quỳnh muốn hỏi anh ở đây đó chính là trong 10 năm ở Việt Nam, anh đã yêu bao nhiêu người? There's actually two. What? There's my wife and there's my daughter. No, really? To tell you how it happens. All right. So I come from a country where actually it's good to have relationships. All right. The more relationship you have, the more experience you have, and the more experience you have, the more you know what you want. And it just happened that when I met my wife to come, she was just exactly what I wanted. She was incredibly intelligent. She was cultivated. She was coming from a very interesting family as well. So I didn't really had the need of having any crushes or dates or other things like that. It's just like it's her. Quý vị có tin không ta? Thực sự như mình cảm thấy quá nghi ngờ, bởi vì thường người ta nói là dù rằng là William đã có rất nhiều kinh nghiệm ở Pháp, đã rất từng hẹn hò nhiều vô cùng với những cô gái Tây phương, nhưng mà Việt Nam vẫn là một cái gì đó rất là mới mẻ. Và anh đến Việt Nam, anh gặp rất nhiều cô gái Việt Nam, làm sao không có những lúc là anh cũng phải thích người này một chút, thích người kia một chút, rồi hẹn hò, rồi sau nhiều lần mình mới biết một cái người con gái Việt Nam, một người con gái Á Đông phù hợp với mình. Anh mới hẹn hò một người duy nhất là anh biết chắc chắn người đó hợp với mình. Cái này là như mình không tin á. Oh, really? All right. So I need to explain it. It's going to be a little bit long. I'll try to make it short. All right. So I don't really believe in what we call love. Oh, you know? True love. Yeah, I don't believe in it. I don't. I think it's very difficult for two people to live together. It's very, very difficult. I had that experience more than once. So it's difficult to live with one person. It requires sacrifices and understanding, etc. It requires to actually really appreciate the other one, share not only tenderness but also friendship. Yeah. So basically, having had the experience I had back in France, I knew what I was looking for. Ooh. And I knew that if I could have anybody else, really. I mean, it could be anyone else. Yeah. But this person specifically, she could be my best friend. Could be the one I can share everything with, etc. So I didn't feel the need to go through the whole game, because that's one of the things that people probably don't understand. Is that loving. Loving it takes time. And whatever you do, like the little thing, playing of like one night, etc. It's not really something where you share. Yeah, I absolutely believe what you say. Tại vì thưa quý vị, có một sự thật, đó là cũng có nhiều tin đồn rằng là những người nước ngoài đến Việt Nam thì họ hẹn hò rất là nhiều người, thậm chí là cùng một lúc, tức là họ không có nghiêm túc với những người phụ nữ Việt Nam. Cho nên là cũng rất nhiều người họ lo lắng đối với người nước ngoài. Đó. Cho nên nếu mà nói ở đây có một người đến từ Pháp, William, rất là đàng hoàng, rất là nghiêm túc, thực sự như Quỳnh rất là ngưỡng mộ. Vậy thì bây giờ hãy nói về câu chuyện sau hôn nhân. Ngày nay thì hôn nhân ở tại Việt Nam cũng như trên thế giới đã trở nên không còn như trước. Nó dễ dàng ly hôn, dễ dàng tan vỡ. Và vì vậy lý do chính vẫn là do người đàn ông không chung thủy, họ ngoại tình. Và đặc biệt người phụ nữ mà Việt Nam, họ hay lo lắng là người đàn ông ngoại quốc dễ bị tình trạng này, bởi vì họ có cách biệt về ngôn ngữ và nhiều thứ. Thế thì bản thân William đã có bao giờ bị vợ ghen chưa?
Not really, no. I mean, sometimes, but there's once again, she's incredible. My wife, we talk a lot. There is nothing we don't share about, including the things that other will consider like a bad thing. Like how we know some girls that are attractive, etc. And I tell her that so that it doesn't feel like a secret, like something you keep and then you hide it from your wife so that she never knows. No, I share with her, so it will never turn out to be a bad fruit. Yeah. And same thing. I mean, if she finds like a hot guy, she'll tell it to me. Yeah. It's a lot about sharing. It's not about marriage. Is nothing more than a paper. That's all. And the paper never forced anybody to do what they really want. So it's just about after what you really want. Once you know what you want, and once the other one know what you want as well, then it's just a perfect relationship. Nhưng mình cảm ơn Huy Dầm rất nhiều về những chia sẻ này. Tại vì đối với khán giả ngày nay thì những điều mà anh vừa nói khiến cho chúng tôi có thêm lòng tin vào tình yêu và hôn nhân. Và quý vị có thể thấy là mọi thứ mà chúng ta gọi là tin đồn hoặc là những cái điều mà chúng ta gọi là có một cái định kiến chưa chắc là đúng. Bởi vì vẫn có những trường hợp đã chứng minh rằng là tình yêu và lòng chung thủy đó là một điều đẹp của cuộc sống. Câu hỏi cuối dành cho Huy Dầm thì có lẽ sẽ rất là muốn được nghe Huy Dầm nói tiếng Việt một lần nữa, nói lời chào và lời chúc năm mới đối với khán giả. Ok, thì Guillaume chúc mừng bạn, chúc mừng năm mới. Tất cả vạn sự như ý, hy vọng là mọi người năm nay sẽ có một cuộc sống cực kỳ đẹp, tuyệt vời và lại có nhiều hạnh phúc với gia đình. Xin chào tất cả quý vị. Vậy là một tuần đã trôi qua thật mau và ngày hôm nay Gia Vĩnh lại gặp lại tất cả quý vị trong chuyên mục rất quen thuộc phim mới. Và ngày hôm nay quý vị đang chờ đón những bộ phim nào? Vâng, Gia Vĩnh sẽ bật mí ngay sau đây. HTV9 vào lúc 16h30 hiện đang phát sóng bộ phim Đệ Nhất Phu Nhân do Colombia sản xuất. Gia Vĩnh tin chắc nếu đã theo dõi những tập đầu tiên, quý vị nhất định không muốn bỏ lỡ những tập kế tiếp. Vì sao Gia Vĩnh dám nói như vậy? Hãy điểm qua một vài phân đoạn trong các tập tiếp theo, quý vị sẽ rõ. Tiếp tục đi. Cảm ơn. Hôm nay nóng quá. Anh đang du lịch ở đây à? À không, tôi đang trong một chuyến đi. Hôm nay tôi sẽ rời đi thôi. Sao nhanh vậy? Cô biết công việc đó ra sao mà. Ý anh là đi một mình à? Không, tôi đi với... À, cô biết đó, tôi đang tự lập. Thưa quý vị, Paloma, một cô gái nghèo xinh đẹp đầy tham vọng, lừa tiền của bạn trai, bỏ quê lên thủ đô và tìm cách vào nhà ứng viên tổng thống sáng giá nhất làm quản gia. Với ước mơ trở thành đệ nhất phu nhân, Paloma bất chấp mọi thủ đoạn, lừa dối mọi người, thậm chí cả người đàn ông mà cô yêu nhất. Thưa quý vị, ngay từ đầu tập, bộ phim Đệ Nhất Phu Nhân đã cho biết rốt cuộc Paloma cũng đạt được mục đích. Nhưng liệu cô có hạnh phúc? Liệu cô phải trả những cái giá như thế nào? Xin quý vị hãy cùng tìm kiếm câu trả lời trong các tập sau rất hấp dẫn nhé. Thưa quý vị, sắp tới sẽ có rất nhiều bộ phim mới hấp dẫn trên sóng HTV. Hãy cùng Gia Vĩnh điểm qua đó là những phim nào ngay sau đây. Sau tác phẩm Tình Yêu và Tham Vọng, từ ngày 17 tháng 2, khung 11 giờ trên HTV7, sẽ được tiếp nối bằng bộ phim Sóng Gió Tình Thù, cũng do Thổ Nhĩ Kỳ sản xuất. Lúc 22 giờ từ ngày 11 tháng 2, mời quý vị đón xem bộ phim Việt Nam Chung cư cảnh sát. Bọn tội phạm mà nghe tới cái tên chung cư cảnh sát này á, không bao giờ nó dám bén mảng tới, với lại nó còn nổi da gà nữa. Ngoài những bộ phim mới này, trên HTV7, 16 giờ 45 phút vẫn là bộ phim Hàn Quốc Mẹ chồng là cháu dâu. 19 giờ 50 vẫn là sitcom Việt Nam Gia đình là số 1. Trời ơi, chưa kịp bóc nó lủng luôn gì nữa. Để con xuống bếp lấy cho ba cho. Con cảm ơn. Không lấy được đâu. Sao vậy? Ăn hết rồi. Cái gì? 22 giờ 30 vẫn là sitcom Việt Nam Nhật ký vợ chồng son. Nói chị cho uống chết luôn. Chứ chính là mẹ không ngờ cái thằng con trai của mẹ bây giờ nó lại trở nên tác tệ như vậy. Trời ơi, bây giờ con bạo hành người ta xong, con còn ép người ta là phải chấp nhận cái thói trăng hoa của con như vậy hả? Đàn ông như vậy là không tốt. Để biết thêm chi tiết, mời quý vị theo dõi lịch phát sóng sau đây.
Vậy là thời lượng dành cho phim mới cũng đã hết. Xin hẹn gặp lại tất cả quý vị trong chương trình tuần sau. Xin thân ái chào tạm biệt. Và đến đây thì chúng tôi xin phép được khép lại chương trình Alo Phim Nghe. Mong rằng với những thông tin mà chương trình mang đến, quý vị đã có được những giờ phút thư giãn thật thoải mái. Bất cứ lúc nào quý vị muốn đóng góp thông tin, hãy đừng ngần ngại liên hệ với chúng tôi bằng hai cách: thông qua số điện thoại 9100727 hoặc thông qua địa chỉ email alofilmnge@gmail.com. Và đừng quên, giờ phát sóng của chương trình đó chính là 14 giờ 30 phút thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.